khiến cho cái tâm hồn của mình cũng đau khổ. Khi mà tôi về đây á, tôi muốn ở đây luôn, tôi muốn ở đây với thắm luôn, tôi không muốn về bển luôn anh ạ. Anh muốn ở đây luôn. Tôi yêu quê hương ở đây, tôi yêu con người ở đây. Dạ, chắc tương lai là tôi sẽ về đây sống được. Tôi nghĩ cứ đi mình lâu lâu mình về quê chơi rồi cái cảm giác của anh này làm cho mình hình như một cái kỷ niệm như cái gì mình thôi. Chứ tôi nghĩ là anh không có ở đây đâu. Ba ở luôn à? Được. Tất cả mọi người đây. Thật sự thì sẽ không bao giờ tâm phúc đâu.